Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be doing a Cambridge 16 practice test, academic modules. This is test 1, this is writing test 2. Ở video này mình sẽ làm cái cuốn Cam 16 practice test học thuật, academic. Và đây là test số 1, đây là writing test 2. Writing test 2 của nó. Okay, so you can see here, this is my online class and they are learning with me through Zoom, of course, and everyone can see my screen because I'm sharing it here. Mọi người có thể thấy là mình đang dùng Zoom để mình dạy online và đây là những bạn trong lớp của online của mình và họ đều có thể nhìn thấy cái màn hình rất là dễ dàng vì mình đang chia sẻ màn hình mà. Okay, now, so let's look at this writing test 2 now. Just a moment. In some countries, more and more people are becoming interested in finding out about the history of the house or building they live in. Ở một số đất nước, ngày càng nhiều người đang trở nên hứng thú về chuyện mà tìm ra được cái lịch sử của cái căn nhà hoặc cái tòa nhà mà họ đang sống. Họ sống ở trong đó. And the question asks, what are the reasons for this? Câu hỏi nó hỏi là cái lý do cho chuyện này là gì? Tức là cái chuyện mà họ ngày càng trở nên hứng thú với chuyện tìm ra lịch sử của cái nhà hoặc là building họ sống á. Which means they ask for the reason why people are becoming more interested in finding out about the history of the house or building they live in. Lý do chuyện đó là gì? And then they ask, how can people research this? This here means like, how can people search about the history of the house or the building they live in? Người ta hỏi là làm thế nào con người ta nghiên cứu cái điều này? Điều này tức là nghiên cứu cái điều gì? Nghiên cứu về cái lịch sử của cái nhà hoặc là cái tòa nhà mà họ sống á. So basically, this one poses a bit of a problem for a lot of people because when they see the word history, they freak out. And because a lot of people do not have any idea, do not have a foggiest idea what to do with these kind of topics that involve like history. So, but the thing here is, it's not that hard. Calm down, think clearly, breathe, and you can come up with an idea. Cái vấn đề là nhiều người nhìn thấy cái history trong những cái chủ đề như thế này là người ta la lối om sòm, người ta sợ, oh my god, ôi trời ơi, nghe lịch sử thấy sao chịu nổi. Nhưng thực sự mà nói là những cái chủ đề như này nó chỉ dùng cái mặt chữ như vậy để làm hù mấy bạn thôi, làm cho mấy bạn sợ chơi vậy thôi. Thực sự bản chất của nó không hề khó như vậy. Bình tĩnh, hít thở, uống miếng nước, suy nghĩ. Bây giờ các bạn suy nghĩ thử xem tại sao là con người ta lại hứng thú tìm lịch sử căn nhà hay là cái building họ sống ở đó. Các bạn suy nghĩ, brainstorm, come on, động não xem nào. Try to brainstorm the reason why people want to find out about history of the house or building they live in. What do you think, Mr. Dương? Your microphone, please. Turn on your microphone, please. Mr. Dương, what do you think? Why are they curious? Why are they being curious? Why do they want to know? Tại sao con người ta lại rất là tò mò? Tại sao họ muốn biết? I think because they want to find something interesting to do. Could be because they want to find something interesting to do. But why they have enough time to do that? Làm sao con người ta có đủ thời gian để mà giống như là tò mò tìm ra những thứ thú vị như vậy? I don't know. It could be because they have more free time, you know. Could be because they have more free time because they don't have to work as much as they used to be in the past, right? Có thể là do người ta có nhiều thời gian hơn, người ta rảnh hơn, do người ta không phải làm nhiều như trong quá khứ nữa. It could be because the standard of living is improving. Cái tiêu chuẩn sống ở nhiều nước đang tăng lên. And people are becoming more aware of a lot of issues. Và con người ta đang trở nên gọi là có ý thức về nhiều vấn đề khác nhau.
And it could be because people are becoming more picky. They have more money. They're becoming more picky. They become more strict or picky when it comes to information, and they become more curious. They want to know more. Có thể là do con người ta trở nên là kén chọn hơn, hoặc người ta trở nên là tò mò hơn. Tại vì cái tiêu chuẩn sống nó tăng lên, cái level giáo dục nó tăng lên. It could be because of the increase or improvement in the level of education as well. And so, how do you know? How do you research about history of a house or building you live in? Can you just go on the internet to do that, class? Yes, of course. Of course, you can search in case your building is an old and famous one. Yes, you can do that. Trong trường hợp mà cái nhà của các bạn là một cái tòa nhà mà nổi tiếng hoặc là tòa nhà lớn như hạn, thì có thể thông tin được tìm thấy trên mạng internet. But think about it. What would happen if your house is not something, it's not a place that is popular, not a place that is a lot of people know? Can you research on the internet for that? Can you find information easily on the internet? Trường hợp nhà mấy bạn không nổi tiếng. No, it's not. It's not that easy, right? Thì không dễ dàng tìm thông tin được. Yeah. Well, can you do that by asking the people, the neighbors? Hỏi mấy người hàng xóm được không mọi người? Được thầy, hỏi những người hàng xóm lâu năm. Of course, asking the neighbors are one of the best methods you can do. Hỏi hàng xóm một trong những phương pháp mà tốt nhất nữa các bạn có thể làm luôn á. Because the neighbors, they have been living there for a long time. They know what happens, right? Hàng xóm họ sống đó lâu dài thì đương nhiên họ biết là chuyện gì sẽ xảy ra rồi. But sometimes what would happen if the neighbors, they just moved in recently, they would not know. Đôi khi có thể hàng xóm họ mới chuyển vào thì họ không biết. So what would be other methods to research about this then? Có cách nào khác không? I think we can explore around the house and around the backyard or something like that. Explore the backyard. You can actually yes, you can do that. Explore the backyard, dig something up. Sometimes you can find interesting things, you know, underground, you know. Đào xới mọi thứ lên, Yes. Đi xung quanh cái vườn, đào mọi thứ lên, có thể đôi khi các bạn tìm được một thứ gì đó thú vị. You might never know. Kho báu. You might find a treasure trove, you know, có thể tìm được kho báu đấy. Or you might be able to find skeletons of dead people. Who knows? Có thể tìm được xương cốt của người đã khuất chẳng hạn. You might never know. You might even found out that your house is haunted. Có thể đôi khi tìm được là nhà các bạn bị ma ám chẳng hạn. One other reasons I can suggest why people were interested in finding out a history of a house or building they live in is because, you know, the increase in a lot of ghostly activities in the last 20 years. People around the world have been reporting that they have seen ghosts or strange activities. Có thể người trên thế giới họ gọi là ngày càng trong vòng 20 năm nay là họ cứ liên tục họ tường thuật về những cái vấn đề mà họ tìm thấy, họ nhìn thấy được những cái điều mà lạ thường, những điều mà ma quái chẳng hạn trong những cái khu vực mà họ sống chẳng hạn. Nó là do là một cái sự gia tăng về những hoạt động gọi là ma quỷ chẳng hạn, something like that. You know, this is not something I made up because I have heard a lot of stories about this. Okay. Nó có thể là gia tăng về cái hoạt động mà của người âm, của những người gọi là những người đã khuất. It could be because of the increase in amount of paranormal activities. Para means weird or something strange. Paranormal activities in the last 20 years. But I think let's not delve into something that crazy. Let's not delve into something that ghostly much.
It could be simply because people are more interested because of the increase in the level of education, you know. Có thể là mình đừng đi vào cái lối đó. Mình đi vào cái lối là có thể do con người ta gia tăng về ý thức về giáo dục chẳng hạn, thì con người ta trở nên tò mò hơn. It could be just because of that, you know. Okay, so basically, first of all, opening. As I told you before, there are let's say 3 ways to do this. First of all, I'll try to rewrite the question using like other words, rephrase it. So I can just say in some nations instead of countries. Thay vì chữ country dùng nation nè. More and more people. You can say an increasing number of people. Một con số mà đang ngày càng gia tăng về con người. An increasing number of people are becoming interested in finding out. You don't have to change everything, of course. You don't have to paraphrase everything. Không cần phải biến đổi tất cả mọi từ đâu. Chỉ còn một vài từ cũng được rồi. An increasing number of people are becoming interested. You can just say are becoming curious in finding out. To find out, you can say are becoming curious in figuring out. To figure something out. It can also mean to find out sometimes. Cái từ figure out có thể tìm ra được cái gì đó gần như là find out một số ngữ cảnh. I'm becoming curious in figuring out the history of the house or building they live in. You can say figuring out the past. History is the past, right? Lịch sử đương nhiên là quá khứ rồi. In figuring out the past of the place they live in is of their residence or of their place of residence, cái nơi mà họ sinh sống. Of their place of residence. Places because there are many people. Số nhiều cho nên places. Nhiều nơi mà nhiều người thì nhiều nơi sống thôi. The past, figuring out the past of their places of residence. And then you can mention the reasons right here, or you can write it at the body part. However, I wouldn't advise that you should never just write one sentence paragraph, you know. So basically in the opening, try to write one more sentence, like 2 sentence paragraph. Đừng nên ghi một cái đoạn mà chỉ có một câu ghép hay là một câu nhất thôi mọi người. Ít nhất phải hai câu nha. So basically I've been curious and figuring out the past of the places of residence. You can just say this has led to this has led to a trend. Điều này dẫn đến một cái xu hướng chẳng hạn. Thì đương nhiên là càng ngày càng nhiều người trở nên tò mò tìm ra từ quá khứ của nơi họ sống thì nó sẽ dẫn một cái xu hướng, đương nhiên rồi. Of course, if people are more curious, an increasing number of people are more curious, it could create a trend, right? It could create a trend. This has led to a trend. This has led to a growing trend. You can say a growing trend. Điều này dẫn đến một cái xu hướng đang gia tăng. This has led to a growing trend. And attracted, và nó đã cuốn hút cái gì các bạn? And attracted, it has led to a growing trend and attracted the interest
of expert as well as the common people, the common I can just say people, no problem. Because in a different sentence anyway, you can repeat some words, no problem. Các bạn có thể lặp lại một số từ trong cùng một đoạn, miễn sao nó đừng có cùng một câu. Nó không có thành vấn đề lắm đâu nếu mà các bạn cứ lặp lại một hai từ đó, no problem. Miễn sao đừng lặp lại quá nhiều. Chấm. Điều này, this has led to a growing trend. Điều này đã dẫn đến một cái xu hướng gia tăng. And has attracted, of course has attracted. Và nó đã cuốn hút cái sự chú ý của những nhà chuyên gia, has attracted the interest of experts, cũng như những người dân thường, as well as the common people. So basically, this sentence will lead you to the body. Cái câu này nó sẽ dẫn các bạn vào cái phần thân bài nè. And of course, if you write something like this in the body, you should write about the growing trend. You should write about what experts say, what common people say. Nếu mà các bạn ghi như vậy thì đương nhiên là cái thân bài các bạn phải nói về những cái mà trong cái câu này nó đề cập, là những người thường nghĩ gì, chuyên gia nghĩ gì, trend gì. Anyway, so number 2, basically use passive voice. So basically try to identify the subject, the verb and the object in the title, essay title, please. Các bạn tìm chủ ngữ, động từ chính và cái tân ngữ ở trong cái tiêu đề của bài đi. And then we'll move it to become passive voice. Now, class, come on. Lớp mình nè. Finding out about the history of the house or building they live in will be the subject. Yes, this is the object, old object. The old object will become new subject, right? And the verb are becoming interested in, right? Interested. Yeah. I think can be interested. Or let's just say, okay, in some country we can keep in some countries here, or we can just say in certain areas of the world. Ở một số cái khu vực trên thế giới, it means the same as this one means the same as in some countries, you know. In certain areas of the world, finding out about the past. So history is the past of the house or building that people live in. Because this one you mention it first, so you cannot say use they, right? Vì cái chỗ này các bạn nêu lên lần đầu tiên, các bạn không thể nào dùng mạo từ, không thể nào dùng cái đại từ, không thể dùng they để mà thay thế cho cái gì được. You cannot use they here because you mentioned this at the first time, so you cannot use they here. So that's why you have to use that people live in. Đó là lý do tại sao các bạn phải dùng chữ people live in ở đây, không dùng they ở đây được. Tại vì ngay lần đầu tiên mình đâu có dùng they để nói về những người nào khác được đâu. Okay. About the past of the house or building that people live in seems to be the new interest. So instead of using becoming interested in, I can use the noun form new interest. Thay vì dùng là đang trở nên ngày càng hứng thú thì chúng ta phải dùng cái dạng danh từ của cái interest. Interested nó là interest. Seem to be the new interest, dường như là một cái hứng thú mới. Living seem to be the new interest. Dường như một hứng thú mới. And we don't need to say more and more people. Well, but we need to mention that more and more, the growing trend, right? Chúng ta vẫn cần phải nói đến là nó là một cái xu hướng, cho nên ngày càng nhiều, cái khúc này nó vẫn cần nè. Seem to be the new growing interest. Seems to be the new growing interest.
đang dường như là một cái hứng thú mà mới mà ngày càng phát triển, ngày càng lan rộng. Seems to be the new growing interest. So the word growing here means more and more, right? Cái từ mà đang ngày càng nở rộ này nó có nghĩa là ngày càng nhiều người. And the question is, should you mention by people here? Các bạn có nên nêu cái chữ bởi con người ở đây không? No, I don't think so. Old subject should be new object, right? But should you include by people here? Chủ ngữ cũ có nên trở thành tân ngữ mới ở đây không? Why? Tại sao không? Tại vì người ta đã biết được cái con người đó rồi thầy. Because người đã nhắc từ here đầu rồi. you have people here. So and also in passive voice, people tend to hide away who did the action, who's responsible for the action. So you do not need to mention by people. Dùng thể bị động tức là mình có xu hướng là người ta sẽ có xu hướng là người ta ẩn đi cái ai thực hiện hành động hoặc ai chịu trách nhiệm hành động đó. Cho nên không có cần by people ở đây. Seems to be the new growing interest. Seems to be the new growing interest. And then you can say instead of saying this has led to a growing trend and something like that, I can go into the question. The questions say, what are the reasons for this and how can people research this? So I can say there are many reasons for this. Có nhiều lý do cho điều này. Mình có thể đi vào cái câu hỏi luôn. Mình có thể ghi là có nhiều lý do cho điều này. There are many reasons for this. There are many reasons and methods. Sorry. There are many reasons and methods to research this. Có nhiều lý do và phương pháp để mà nghiên cứu điều này. There are many reasons and methods to research this. And then after this sentence, you will go to the body part and you mention about reason and method. So it makes sense. Sau cái câu là có nhiều lý do và phương pháp để nghiên cứu điều này, các bạn đi vào cái phần thân bài và các bạn nói về phương pháp, how nè, và cái lý do và cái phương pháp thì nó nghe nó make sense, nghe nó ổn về mặt logic, nghe nó ổn về mặt cái mặt biện luận. Okay, there also third way, of course, I will try to use a bit more imagination, try to be creative here. Cách thứ ba là các bạn phải dùng trí tưởng tượng các bạn thêm. Mình sẽ đi ra ngoài cái đề bài một chút xíu, nhưng mà vẫn phải tập trung vào những cái ý chính, cái keywords ở đây. Đó là cái gì? In some countries nè, more and more nè, find out about the history nè, house or building they live in nè. Nói chung cách thứ ba là dùng cái sự mà sáng tạo nhưng mà vẫn phải xoay vòng xung quanh những cái ý chính của cái đề bài nhé. When you use the third method, you use a bit more imagination, but still you must stick to some keyword in the essay title, which is some countries, more and more, find out, history of the house or building they live in. So these are keywords. Even though you try to use more imagination, you try to be more creative, but still you must stick to the essay title somehow, the keyword at least. So in that way, you won't go out of topic. Nếu mà các bạn cứ nói thiên về, nó gọi là cứ nói mà nó giống như nó nghiêng, nó giống như là nói mà dựa vào những cái keywords, những cái ý chính của cái đề bài, thì các bạn sẽ tránh được cái chuyện là bị lạc đề. Okay, so let's just say with the development of the society, với sự phát triển của xã hội, with the development of society,
people can with the society, with the development of society, new trends are formed and developed. Với sự phát triển của xã hội, những xu hướng mới được tạo ra và được phát triển lên. See, I use the verb form, passive form of developed and the noun form of developed here. Các bạn thấy không? Mình dùng cái dạng danh từ và cái dạng động từ thì bị động đây nè. Nó tính như là cái sự uyển chuyển về sự sử dụng từ vựng chứ không bị tính lọc từ. So if I use a noun form and verb form here, actually you use the same word, but you use different forms of the same word, and that is a good thing. Nó là một điều tốt đấy. New trends are formed and developed. So this sentence is a kind of leading sentence, something that leads to the topic we are discussing. Cái câu này như là một cái câu dẫn dắt để nó dẫn đến cái chủ đề chúng ta đang nói. The forms and developed. And then you can put the history, especially of the house or building that people live in. Cái lịch sử đặc biệt là của cái nhà, hoặc là đặc biệt là của cái nhà hoặc building mà con người ta sống ở trong đó. The history especially of the house. I don't want to say the history, especially the history of the one, or the history of the house. So actually I can just say especially of the house. Because before that I have the word the history. I don't want to repeat that word. Cái chỗ này mình không ghi là the especially the history of the house. Tại vì chỗ này nó sẽ lặp lại từ đằng trước. Nó có cái chữ the history đây rồi. Cho nên cái chỗ này không cần lặp lại nữa. The history especially of the house or building that people live in is receiving more and more interest. Thank you. That's my brother. Anyway, we can continue. Cái lịch sử đặc biệt là của cái nhà hoặc là building mà con người ta sống ở trong đó đang nhận được ngày càng nhiều hứng thú. Tức là nó cùng cái ý nghĩa với lại ngày càng nhiều con người ta đang trở nên hứng thú về chuyện tìm ra được cái lịch sử của cái nhà hoặc building sống lên đó. Đúng không các bạn? Nó đồng nghĩa với lại cái cách nói này, đồng nghĩa với cái cách nói trong đề bài. Is it the same? The history, especially of the house or building that people live in, is receiving more and more interest. And then in some countries. Các bạn thấy nó có đồng nghĩa không? Cái lịch sử đặc biệt là của cái nhà hay là tòa nhà mà con người ta sống trong đó đang nhận được ngày càng nhiều hứng thú ở một số đất nước. Thì nó có đồng nghĩa với chuyện là ở một số đất nước ngày càng nhiều người đang trở nên hứng thú về chuyện tìm ra được lịch sử của nhà hoặc là building sống trong đó không? Có đồng nghĩa không mọi người? Yes. It means the same thing. It means the same thing as the title. You have to recheck, double check, okay? Because sometimes when you use your imaginations to try to recreate the essay title, recreate the idea of essay title, sometimes you miss out on one or two ideas. So that's why you have to recheck, double check everything. Đôi khi mà các bạn sử dụng cái trí tưởng tượng các bạn sáng tạo ra những cái ý, những cái cách khác để mà viết lại cái đề bài thì có thể các bạn sẽ bị lỡ mất một hoặc hai cái ý tưởng. Phải rất cẩn thận chuyện này nha. You only do the third method once you have mastered the first and the second one, okay? Chỉ dùng cách thứ ba khi mà các bạn đã gọi là giỏi cái cách số 1, cách số 2, okay? Alright. But still, here I only mentioned this part. I didn't mention the reasons and how can people research this. So I still need to mention about this. Cái chỗ này Hà chưa có nói về cái câu hỏi là reason với lại
để làm thế nào con người ta nghiên cứu điều này. Cho nên là vẫn cần phải nói ở đây. So I can just say residents in those homes, những cái cư dân ở những cái hộ gia đình, những cái nhà đó. Residents in those homes have their reasons. Những cái cư dân trong những hộ gia đình đó có những lý do của riêng họ. Residents in those homes have their reasons and can learn, of course, research about something means you can learn about some new information. Nghiên cứu về cái gì đó có nghĩa là các bạn có thể học được hoặc là có được cái thông tin. Can have their reason and can learn about this through different approaches. Những cư dân trong những hội đình đó có cái lý do của họ và có thể học về điều này. Điều này tức là điều gì? Về những cái điều mình nói trước á. So this here means the thing that I mentioned here, the history. Through different approaches. Có thể học điều này thông qua nhiều cách tiếp cận khác nhau. Và mình đi vào cái thân bài thì mình có thể nói cách tiếp cận khác nhau là cái gì? Đó chính là cái how can people research this nè. Different approaches here means how can people research this. Their reasons means the reason for this. Mấy bạn hiểu điều này không? You understand this one? Nói chung là cái mở bài dù gì cũng phải nêu lên gần hết hoặc là nêu lên hết tất cả những thứ mà cái đề bài nó nói bằng những cách khác mà thôi. Basically, in the opening, you just have to rephrase your passive voice, or you just have to mention every little keywords or things in the essay title, okay, including the question as well. Nêu luôn tất cả mọi thứ trong cái mở bài, nêu lên tất cả mọi thứ trong cái đề bài, bao gồm cái câu hỏi luôn nha. Alright, so that's the opening. Let's move on to the outline part. Các bạn qua cái phần mà viết dàn bài nè. Of course, you should write outline. So reasons, first are reasons, and then second is what else? How can people research this? So I can just say methods. Now, so since I mentioned about the increase in, let's say, level of education, and since people have a better standard of living, people can have more time to research and to be more curious. So I'll mention that. Mình sẽ nói về cái lý do là khi con người ta có tăng tiêu chuẩn sống và khi con người ta có cái nhiều thời gian rảnh hơn do tăng tiêu chuẩn sống đấy. Cái A dẫn đến cái B, thì cái B tăng tiêu chuẩn sống nó dẫn đến chuyện là họ curious hơn, và đó là cái C đó. Và cái C nó dẫn đến cái chuyện là họ muốn tìm. I can mention about A. People have better standard of living these days leads to B. They have more free time. That's B. B leads to C. C is if they have more free time, they become more curious. And C will leads to D. That is, they want to find out about more things. The reasons. Firstly, with the improving economy in certain parts of the world, đầu tiên với cái sự mà cải thiện nền kinh tế ở một số phần trên thế giới, tức là một số đất nước. In certain parts of the world, the standard of living
The standard of living has improved greatly. Với cái sự mà cải thiện kinh tế ở một số phần thế giới, cái tiêu chuẩn sống nó đã cải thiện một cách rất là đáng kể. Has improved significantly. Let's just say significantly. This leads to, điều này dẫn đến điều gì? Cái điều này là gì? So this here means the standard of living has improved significantly. Mình nên theo cái kiểu mà cái hình zigzag á. Cái cuối của cái ý mới của cái câu trước nó sẽ là cái ý mà đã có rồi của câu sau. So basically follow a zigzag patterns. I basically have mentioned this one and which units in the Cambridge grammar book. I don't remember, 20 something. You should check it out. Basically, new idea in the previous paragraph, in the previous sentence, becomes old idea in the new sentence. That's called zigzag pattern. Nó gọi là cấu trúc hình zigzag á, hình chữ Z á. This leads to this leads to less hours of work that most people have to spend. Điều này dẫn đến ít cái số giờ lao động mà con người ta phải dành cho chuyện đó. This leads to less hours of work that people have to spend. But okay, some people may ask me why the standard of living improve leads to people have to work less. Let's just say because standard of living improve, people will buy more equipments, so buy more devices to make their life more comfortable, right? Có thể là nhiều người hỏi là tại sao tiêu chuẩn sống tăng, nó là dẫn đến là chuyện con người ta dành ít giờ để làm việc hơn. Thì mình có thể giải thích là do tại vì con người ta dành nhiều tiền để mua công cụ thiết bị để làm cái công việc của họ dễ dàng hơn, và làm cái công việc nhà nó ít, phải tốn nhiều thời gian công việc nhà hơn. I can explain this one due to something leads to less hours of work that people have to spend due to the appearance of equipment. The appearance of useful equipment that improve life. Do là sự xuất hiện của công cụ mà hữu dụng mà nó cải thiện cuộc sống. Remember, equipment is uncountable, okay? Cái equipment là không đếm được nha. Cho nên cái này mới là improve như thế này. Because equipment is uncountable, that's why improve has S here. Okay. So it lead B will lead to C. Cái B sẽ dẫn cái C. So less hour of work people have to spend. Therefore, vì thế thì sao? Therefore, less hour of work will lead to what? People have become more curious, right? People have more free time and more curious. Therefore, they, because we mentioned people before, right? Chúng ta nhắc đến people trước đó rồi, cho nên chúng ta có thể dùng chữ they để tham khảo đó, để mà nhắc lại. We can use they to, because we already said people before, so you can use they here to refer to the word people, no problem. Therefore, they
Therefore, they tend to, because it's not so sure if people have less hour, people spend less hour of work, they will become they will have more free time, because you never know, people can use that free time for other work. So that's why I use tend to make the argument sounds more objective and it soften the argument. Remember? Các bạn nhớ cái vụ mà làm mềm mại cái cuộc tranh luận không? Bằng cách dùng những cái từ mà nghe có vẻ nó không chắc chắn lắm. Ví dụ như là often, usually, tend to, can, could, should. We use these words to soften the argument, to make it sound more objective, you know, because it's not so sure whether people have less hour of work, they will have more free time. They could use that for other things. Who knows? So that's why I use tend to. I don't use affirmative sentences here. I use tend to do something. Mình không dùng câu khẳng định chắc nịch quá, mà mình dùng những cái từ này để mà làm tăng tính khách quan và làm nghe nó có vẻ nó mềm mại cuộc tranh luận hơn. Okay, therefore they tend to have more free time, and they tend to have more free time and to be more curious about their surroundings. Wait, is surrounding countable? Cái từ này đếm được không ta? Let's check it out. Surrounding. No, it's surrounding noun, right? Let's just use this as adjective, surrounding areas. They're surrounding, no, let's just use surrounding this way. You can use surrounding here like a noun. Có thể dùng chữ surrounding này như là dạng mà danh từ. Vì thế họ có xu hướng là có nhiều thời gian rảnh hơn. Và họ sẽ tò mò hơn về cái xung quanh họ. Tend to be more curious about its surrounding. Okay, and C will lead to D. Cái C dẫn cái D nè. I think surroundings, yeah. And then tend to be more curious about surrounding. This means, điều này nghĩa là gì? Nó dẫn đến cái D nè. So this one leads to something. This means that this means that the history of their places of residence could receive more attention. Điều này có nghĩa rằng cái lịch sử của những cái nơi mà sinh sống của họ có thể nhận được nhiều sự chú ý hơn. This means that the history of the place of residence could receive more attention. That is, C leads to D, you see. And remember, you need to have these kind of words. Các bạn cần phải có những cái từ nối như thế này. You need to have these kind of words to link ideas together. Therefore, this means that this leads to, see, you need these words to link ideas together. Các bạn cần những từ nối để liên kết các ý tưởng lại với nhau. And look at this paragraph. How many words do I have? 71 words. 71 chữ. 71 words is okay for a paragraph, I would say. 71 chữ là ổn trong một cái paragraph rồi nha. However, if I want to, I can basically write another paragraph for the reasons. Mình có thể cho thêm một cái lý do nữa chẳng hạn. I can, because we mentioned another reasons before, did we? Nó là gì thầy? Mình vừa nhắc đến cái lý do thứ hai là gì, mọi người nhớ không? What did I say? Người ta picky, người ta kén cá chọn canh hơn thầy. Cái này là họ đã sống với nó rồi nha. Well, I think about being picky, I think we only picky when you pick a place of residence, but here, the context of the question,
they already lived in there. Họ đã sống ở đó rồi. So they already live there, so I don't think they can be picky. Mà họ sống ở đó rồi thì mình không nghĩ là họ có thể picky như thế này được. Okay, so what can you say? You can just Or they want to find out. They might want to find out because say you can say that in the last 20 years, according to research, you can just mention something like according to research, in the last 20 years there have been an increase in a lot of ghostly activities, and A leads to B. That's why a lot of people have been reporting that they saw paranormal activities. That is B. Leads to C. It basically causes people to be even more curious, and it leads to D. People want to find out. How do you think about that? Các bạn nghĩ vậy sao? Thứ nhất là gia tăng những hoạt động mờ ám, những hoạt động ma quỷ thế giới, nó dẫn đến gì? A dẫn đến B là ngày càng nhiều người là tường thuật về những cái vụ mà nhìn thấy ma quỷ, bị hù, bị gì đó. Dẫn đến C là con người ta ngày càng trở nên curious hơn về cái chuyện này và muốn tìm ra được. Dẫn đến D là con người ta bắt đầu đi tìm. What do you think? Does it sound logical? Nghe có ổn không mọi người? Oh, I have another idea. Mình có một ý tưởng thế này. Like for example, because of Hollywood, because of movies, they always, these days, of course, in the last 10 years, movies always depict about zombies, ghosts, and all of these out of this world creatures. So that's why people are becoming even more curious. Nó có thể nói về cái chuyện là phim ảnh Hollywood cái gì đó. Ngày nay trong vòng 10 năm gần đây thì là họ liên tục nói về cái con zombie, con cương thi á, tức là mấy cái xác sống á. Zombies á. Và nói về ma cà rồng, nói về những cái điều huyền bí. Cho nên có thể điều đó nó dẫn đến cái chuyện là con người ta nó ngày càng tăng về cái chuyện mà họ curious, tò mò. Và nó dẫn đến cái chuyện là con người ta mong muốn tìm hiểu thêm chẳng hạn. I think that sounds more logical, right? If you use that logic. I could just say secondly, it might be, có thể thôi nha, không chắc chắn. I use more modal verbs in here because I want to soften the argument. Mình dùng nhiều cái modal verb, động từ khiếm khuyết ở đây để mà làm gì? Để làm mềm cái cuộc tranh luận ra. Secondly, it might be due to the appearance of zombies. These are creatures. Nói creature trước đi, xong rồi nêu ra rồi dẫn dắt là creature gì. We need to say creature first, and then you can you give examples. Appearance of creatures such as zombies. Such as what? Ghost. Devils. Quỷ và ma khác nhau nha. Devils and ghosts are different. Such as zombies, ghosts, and devils in the mainstream movies, in the mainstream film industry. Có thể do sự xuất hiện của những sinh vật ví dụ như zombie, ghost và quỷ và ma trong cái gọi là ngành công nghiệp làm phim đại chúng, in the mainstream film industry. Let's just say due to in the mainstream industry.
more and more people are interested in them. Ngày càng nhiều người hứng thú về chúng. Chúng ở đây là gì? What is them here? Them here are the creatures that I mentioned. Them here nói về những cái sinh vật mà vừa mới nói đến á. More and more people are interested in them. This means that, điều này có nghĩa rằng, I can just say or I can say these bizarre creatures, these bizarre mình dùng chữ creature một lần rồi. I use the word creatures a lot here already once. These bizarre things. No, let's not use things. What words can I use? Class, come on, think for me. Những cái sinh vật mà nó nhìn rất là kỳ cục, kỳ dị như thế. These bizarre ideas, let's just say ideas. Những cái ý tưởng mà kinh khủng như thế. These bizarre ideas might spark. Những cái ý tưởng kỳ dị như thế có thể là nó dấy lên được. Spark. Might spark and nurture, có thể nó dấy lên và nó nuôi dưỡng. Might spark and nurture the growing interest of people in their own homes. Những cái con sinh vật, những cái ý tưởng mà kinh khủng như thế, kỳ dị như thế có thể là nó dấy lên và nó nuôi dưỡng cái hứng thú mà ngày càng gia tăng của con người về cái nhà của riêng họ. The growing interest of people in their own homes. So what does it lead to? And I can use thus. Vì thế. Thus they. They here stand for people. Cái chữ they này bây giờ nó là nói về people nè. Thus they have become more curious to find out whether what the past might hold. Vì vậy họ có thể trở nên là tò mò hơn để tìm ra được là quá khứ có thể có cái gì trong quá khứ. Quá khứ có thể giữ được điều gì, quá khứ nó thu giữ được điều gì trong quá khứ. To find out what the past might hold. Let's just say they could have become. Okay, I use more modal verbs here. Again, mình dùng nhiều động từ khuyến khích hơn nữa nè, để làm mềm mại tranh luận nữa nè. They could have become more curious to find out what the past might hold. Alright, so this one, it's 57. It's okay. A paragraph of 3 sentences. Một cái đoạn gồm 3 nha, gồm 3 câu như thế này cũng ổn mà, 5-7 chữ. And this part, if I combine these two, it's 128 already. 128 rồi đó. And now I'll write about what else? I'll write about how can people research this. So we mentioned already that people can ask their neighbors, they can find on the internet, they can what else? They can dig in their garden, they can find out for themselves. There are 3 ways, okay.
So in order to find out, để tìm ra được, in order to find out, there are many methods that people can take. There are many approaches that people can take. Let's just say có nhiều cái động thái, có nhiều cái hướng đi mà con người ta có thể làm. There are many approaches that people can take. In order to find out, there are many approaches people can take. Cái câu này là một cái câu mà giống như cửa miệng để mở đầu cái đoạn, xong rồi mình mới đưa ra được A, B và C như thế nào. This is like a leading sentence that leads to, okay, idea A, idea B, idea C later. There are many approaches people can take. One of a possible way is to research on the internet. Các bạn để ý cái chữ internet mình viết hoa nha. Remember, internet is in capital letter here. I is in capital letter. One of the possible way is to research on the internet. Is a method already. Is to research on the internet in case the building in question is a popular one. Một trong những cách có thể là nghiên cứu trên mạng internet trong trường hợp cái tòa nhà mà đang trong dấu chấm hỏi này, in case the building in question, nó là một cái tòa nhà mà được nhiều người biết tới. It's a popular one. The building in question right now is a popular one. Mà mình cũng có thể nói là tuy nhiên là chuyện này có thể sẽ không thành nếu mà cái tuy nhiên có thể rất nhiều thông tin về từng tòa nhà nó không có mặt hiện diện trên internet chẳng hạn. But sometimes, you know, a lot of information, like particular information in every little crook and cranny, little corners and crannies of every places, these information might not be available on the internet, you know. However, one of the possible way, I think, one possible way, however, it might not be the case. Nó có thể không phải là một cái trường hợp như thế. It might not be the case. It might not be the case for many houses due to the lack of information available. Tuy nhiên có thể nó không phải một trường hợp như thế, tức là nó không thể nào mà tìm ra một cái thông tin gì đó cho nhiều căn nhà do là một cái sự thiếu hụt thông tin mà có mặt trên mạng chẳng hạn. Due to the lack of information available on the internet, not every house will have the information on the net, you know. A lot of the time you might not find anything due to the lack of information available. Okay, now I'll say method B. Cách B nè. Another method, một cái phương pháp khác. See, I use the word method, way, approaches. I try to use different words, but they say almost the same thing. You see, thầy đang tìm cách mà dùng những cái từ khác, mặc dù nó đều nói về cùng một ý tưởng. Another method is to
Another method is to ask the neighbor. Is to ask the neighbors since they might have lived in the area for a long time. Một cái phương pháp khác là hỏi những người hàng xóm từ khi mà họ có thể đã sống ở đó trong khu vực này một thời gian lâu dài rồi. Since they might have lived in the area for a long time. And one can benefit from their wealth of knowledge. Và một người có thể là được lợi ích từ cái đống thông tin, một cái lượng thông tin rất lớn từ những người hàng xóm đó. And one can benefit from their wealth of knowledge. Okay, how much is this one? 77 already. I'm counting because I don't want my essay to be too long. You see, 205 already. And plus, if I take this one as the opening, see how much? 48. See, it's already 250 already. Lấy một cái này mở bài và nguyên cái đống này nó đã 250 rồi, còn cộng cái kết bài nữa là sao? Thì chắc chắn được 270, 280 đó rồi. If okay, the opening and then 3 paragraph of the body already 250. If I combine with the conclusion, it should be 280. That is perfect number already. I don't think I should write more, right? But because I already I only mentioned 2 approaches, so I say certain, not many, okay? Mình dùng chữ certain đây thay chữ many tại vì mình nói nó có 2 cái thôi, là dùng many. Có một số cái phương pháp nhất định. There are certain approaches. Maybe I can just write one more sentence. In the last case, trong trường hợp cuối cùng, in the last case, in case both above mentioned approaches failed, trong trường hợp cả hai cái phương pháp tiếp cận được nêu lên bên trên nó fail, nó thất bại. In case both above mentioned approaches failed, people can simply, con người ta có thể đơn thuần sao? People can simply do some digging, làm một số cái chuyện là đào xới. Do some digging in their own garden, trong cái vườn của riêng họ, in their own garden, to find out possible treasure trove, or let me check this one, treasure trove. A treasure trove of something, a place full of something good, a treasure trove of information, gia tài. See, a large amount of money or a large amount of valuable objects found hidden somewhere and seeming to belong to no one. Gia tài mà được ẩn giấu sau ở nơi nào đó nè, và dường như không thuộc về ai nè. Kho báu đấy. To find out possible treasure trove or the remains. Wait, let me check the remains
Remains mean pieces of part something that continue to exist when most of it has been used, destroyed or taken away. Những cái phần còn sót lại. Remains also means những phần còn thừa lại, còn sót lại. The person remains are that person's dead body. Cái thân thể, cái xác của một người nào đó. Okay, so to find a possible treasure trove or the remains of the remains of, or the possible remains. Oh, I have the word possible here already. Mình có chữ possible đây rồi, cho nên là những cái thi thể hay những cái còn thừa, còn sót lại của những người. To find a possible treasure trove or the remains of someone. Failed. To find out whether, để tìm ra được nếu mà những cái kho báu hoặc là cái thân thể, thân xác của người nào đó có còn tồn tại. To find out whether possible treasure trove or the remains of someone exist. Để tìm ra được liệu là No, it's all the remains. I'm sure this one is wrong. I mean, the autocorrect sometimes is wrong. Cái autocorrect đôi khi nó sai đó nha các bạn. Để tìm ra được liệu là có những kho báu hoặc là những cái gọi là cái thân xác của những người nào đó nó tồn tại. Or remains of someone exist. Okay, I think that's good enough for this paragraph. You mentioned 3 approaches. 105, see? 150 nè. That's a lot. Now, I can go on to write the conclusion. Say in conclusion. Because basically you answered the question already. So in conclusion, what can you do? You basically need to summarize everything you just said before. Vì mình đã nêu lên mình trả lời 2 câu hỏi này ở phần thân bài rồi, cho nên là phần kết bài mình làm gì? Mình gom nó lại, mình tóm nó lại thôi. In conclusion, in conclusion, the trend of people wanting to unearth, có một cái từ đó chính là unearth. Earth là đất, unearth tức là đào xới đất lên. Unearth means to dig something up, you know. Or unearth also means to reveal the truth about something. Unearth cũng có nghĩa là vén màn sự thật về cái gì đó. The trend of people wanting to unearth the truth, of their place, of their buildings or homes. I'm not sure if home is countable. Is it countable? Đếm được không? It's countable or uncountable? Oh, it's okay. It can be both. Right. Đếm được đấy. Wanting to unearth the truth of their buildings or home can be due to many reasons. Nói chung là mình đã trả lời hết rồi, thì bây giờ mình tóm lại, mình có thể nói một vài câu cửa miệng, giống kiểu như là kết luận cái xu hướng mà con người ta muốn gọi là vạch trần sự thật về cái ngôi nhà, tìm ra sự thật về ngôi nhà hoặc là building của họ có thể do nhiều lý do. And mình có thể nói là những phương pháp, 3 phương cách này. Hoặc là we can say it can be due to many reasons. People they can, let's just say they can
They can do their internet search. Họ có thể làm cái chuyện mà dò trên mạng. Basically, I write these methods in a different ways. Mình sẽ viết lại ba cái cách này theo cái cách khác. They can do their internet search. Asking the neighbors, I can just say they can do their internet search. Asking, they can do their internet search, ask their neighbors. Ask the neighbors, or simple, or digging. Or digging to find out. Để tìm ra. Họ có thể làm cái chuyện dò trên mạng, hỏi hàng xóm, hoặc là dig, because here I use three adjectives, three verb, do, ask and dig should be in the same form. Ba cái từ này nó nên chung một cái dạng tính song song trong một câu. It's parallel structure. Do, ask, dig should be the same form. They can do their research, their internet search, ask the neighbor, or dig to find out. Okay, I think that's good enough. Now, if I remove this one, no. If I just take this whole thing and see how much, 319. 319 might seem a lot. If I did not mention the third method people can do to find out, it should be about 280. Nếu mình không có nói về cái khúc này, cái phương pháp số 3 này, thì nó có thể là còn có 280 thôi chẳng hạn. Alright, class, do you have any information? Lớp mình có câu hỏi gì không? Any question? Come on, class. I want to find out. Thầy ơi. Yes. Trong cái phần mở bài cái đoạn thứ 3 hình như có chữ of với chữ or, hình như thầy nhầm cái chỗ đó hay sao thầy? Which one? Cái đoạn mở bài số 3 á thầy. Oh, did I make a mistake somewhere? Cái chỗ mà the history especially of the house or building đó thầy. Trên đó thầy có đoạn 2. Or yes, building chứ thầy đúng không? Cái chỗ mà đoạn thứ 3, mở bài thứ 3 đó thầy. This one? Cái chỗ mà the history especially, dạ đúng rồi, especially of the house or building đúng không thầy? I already explained this one before. Thầy đã giải thích cái này rồi. Cái lịch sử nó nhà hoặc là tòa nhà nhà. chứ sao mà hoặc là tòa nhà thầy sao? I know you're asking me this one, right? Why did not say especially the history of the house or building, right? Or building chứ sao là of thầy? Or I see. Right. Thank you. It's or, yeah. Nhầm. Chữ or. Basically, I use present progressive or present continuous form here because the title they use the same tense, so that's why I use the same tense here. Thường là một cái bài essay nên tránh dùng cái hiện tại tiếp diễn, nhưng mà do tại cái đề bài này nó có hiện tại tiếp diễn cho nên mình mới phải dùng y chang thì của nó thôi. Normally, you should not use present progressive or present continuous form in the essay because they reduces the formality, I mean how formal the essay should be. But here, the essay title using like present progressive tense, so that's why I use the same thing here. Any question? Lớp nào khác không các bạn? Lớp nào có câu hỏi nào khác không? Class. You understand it? Yeah. Are you sure? Miss Du, how about you? Do you understand it? Your microphone, please.
Bật mic lên tôi. Your microphone, please. Or maybe she's busy. Anyway, no problem. People are busy for a reason. She's also a teacher too. Anyway, nếu mà không câu hỏi gì khác thì có thể là bài này mình thứ mấy mình sửa được nè. Tomorrow, is it okay? Tomorrow, is it okay if we fix this? No. No or yes? Yes or no? Yes. No. You don't want to? Why? Mai học tiếp rồi. Right, let's do speaking tomorrow, shall we? And on the Wednesday, let's correct this writing, shall we? Is it okay? Yeah, it's okay. Okay, thứ tư sửa bài nha. And I'll just write your name here. Oh well. Oh. And then write your name here. Yeah. Okay. Okay, so tomorrow we do speaking, okay? See you tomorrow then, class. Thank you so much for watching this video. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can follow my Facebook, but please don't add me on Facebook, friends, okay? Cảm ơn các bạn theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè các bạn. Nhấn vào nút cái đăng ký kênh á, subscribe, và nút cái chuông bên cạnh đăng ký kênh á, để mà các bạn được thông báo về những video mới của mình nha. Các bạn có thể follow, bấm vào follow và theo dõi cái Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. See you in my next video. Bye bye.